cây có gốc nở cành xanh ngọn, nước có nguồn bề cả sông sâu. Người ta sinh trưởng bởi đâu? Gốc là tiên tổ ơn sâu, rõ ràng. Sinh ra con cháu các hàng, quê huệ thịnh vượng thọ trường vương anh. Hôm nay nhân tiết ngày lành, cháu con thiết lễ tâm thành dâng lên. Chim tung cánh nương nhờ có tổ, ngậm trần hoàn trăm họ gian lao nhớ cầu bách điều quý sao. Trăm khe ngàn suối dồn vào một sông, ơn tổ tiên vun trồng công đức tu tinh thần, vằng vặc ngàn thu nhớ cầu âm thủy nguyên. Nhớ câu âm thủy nguyên xưa, ngọt nền mà không gốc cứ đổ vững sao. Ơn tiên tổ vun trồng công đức tụ tinh thần, vằng nghề vặc ngàn xưa nhớ ơn bành nghề tổ cao dày. Ơn tiên tổ đời đời hương khói cửa họ ta, dòng dõi châm oanh ngày nay nức tiếng thơm danh.
nước thơm xanh. Ơn ai vun sới cho cành nở hoa. Đức sáng rọi sơn hà cầm tú mà đức sáng vùng vũ trụ bao la nhớ nguồn sáng rọi lòng ta. Ơn dòng sữa mẹ công cha ai từng. Thuyền cập bến nhờ tay người lái ơn mở đường dẫn nhìn lối từ xưa nhớ ơn bành tổ cao dày. Nhờ ơn có tổ mà như cây có cành. Tuy không được trường sinh vĩnh tuế cũng là mở đường cho thế hệ mai sau trăm năm một cuộc bề dấu. Trăm năm một cuộc bề dấu tóc xanh rồi cũng bạc màu không xa. Chim không tổ như nhà không mái tựa xa đường một nì trốn từng phen hỏi rằng người ở cung tiên hay về thoại phủ chơi miền xa căn. Cõi u minh hàn lâm xứ sở dọc trần hoan cơ mộ tu hương u buồn liễu cách dương quan. Đầu tiên giọt nước mưa sương lạnh nghiêm chỉnh chi quán trưởng thờ Phật lập như lai giáo an quý tổ địa chân vốn cẩn hướng chỉ hà tông nhạc đọc sơn xuyên chư linh huống thế gian thổ địa trung long thần đại văn tuyên kiến dẻo chân ngôn các chân vương không xây quan hủy nam mô sinh hoan hủy địa bồ tát ma tát nam mô sinh hoan hủy địa bồ tát ma tát nam mô sinh hoan
hủy địa Bồ Tát Ma Ta. Cứ cầu tam tâm, cứ cầu tam tâm, cứ cầu tam tâm cung thỉnh hội đồng chư Phật chư Thánh ngũ vị sứ giả. Phật
thầy nhà pháp sư tử vô phúc lập và linh nghe điện sư ra cải kiến chú viên nhi tan vẩn đần đần đắc lai a cần đần đắc ba phòng hành pháp sư kim ma pháp cải văn là thường thường phong ấn cụ tần ngưỡng phiền thần cần cần đắc lai a phật quốc lưu ly cung tâu a tiên a hiểu a tiên kim ma quyết cung tâu a tiên a địa phủ a phong a đô cung tâu tiên thủy phủ phù a ta nam cung a tâu a tiên dương a phủ đệ nhà cung a tâu a tiên cử văn a trình chi trung bắn công a yêu vô đắc thân thầy hoa phật hoa giáo trung hữu a chân ngôn thành tâm phật trị phong hòa phòng hành kính em thân a minh tâm a tiên tu chi đẹp và dài hữu quyết na ngưỡng a phi ni tiên tận tâm sứ giả là chân thử thiên phủ thủ thiên sứ giả là chân thử địa phủ diêm ma sứ giả là chân thử thủy phủ công hành sứ giả là trần thờ đương cảnh chủ địa liên quan sứ giả là trần thờ tuy a thơ bảo a tất na liên na tất na nguyệt sư phúc ba sinh chung tuần tập cửu a nhật thời đẹp thích ca như lai di giáo đệ tử thần phụng hành linh chi cảm thị thanh thị hiện thứ lai hô hấp chi gian mãn phản tư tu chi tế kim tăng cung môn ngũ vị sứ giả lòng mi phục thanh tú bộ tự phân vi tam giới tuần du ngũ phương xuất nhập ngũ vị sứ giả giai thông tiến tải văn tam giới đạt tam quan biểu sứ trạng thân giai tốc hóa tuyên trình chư phật tối tâm hoan bảo tràng ngân tiên cập tổng giá đại hình tốc hóa biến thành tiên ôm ma ngũ lỗi phát hỏa đoài dậu hỏa phát đan điển mão a thân ngô kim phát hỏa ngọ ly hỏa chiếu tứ phương a dậu thiên hỏa xỉu địa hỏa thân tam muội chân hỏa ly tốc giáng phần từ ngọ ôm ma thiên hỏa mão thiên diệp mạnh hỏa thân hỏa thăng thiên thượng ma thìn hoặc hữu thiên ma ba tuần ngoại đạo vĩ di trở triệt chẳng diệt thân hình thiên quan tí địa tịch xỉu bảo hộ nhân sinh nga dần kim ma thời đệ tử phạm à anh tuấn bùi thị à mai thoan cập đồng gia môn quyến đẳng phụng tống thiên đình uống tốc khai thiên địa thủy môn hồng phất cha sa hạ hợp minh thiên đế nhật nguyệt kết quang thanh nghi sứ giả thìn bạch y đồng hương hợi di lạc phục biểu a xỉu át nan tê trương a ly quán ân dẫn lộ a xỉu ngọc nữ khai trương a ngọc kim đồng bút ký a tý phán quan lục danh a thìn tín chủ cầu đảo sở nguyện như tình uống ma nê bát minh ngọc sa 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 uống ma nê bát minh hồng sa thượng lai văn sơ tuyên bảy dĩ chu sớ đối phật thánh tiền ngũ vị thánh giả tiền dụng bằng phó lô siêu hóa a ma ta tâm kinh văn thơ tài bồ tát thành tâm đạt na ba na bạt na đại ngũ a nói nhân xả nhà pháp giới mong văn chư pháp này hội tất sa văn tùy sư kết tưởng văn thành nghĩ phương văn chư pháp hiện tâm thân nam mô sinh tử kim ma dung từ phương nghèo thường văn nhiễu
thân lễ thỉnh giáng lâm. Tuân phục Như Lai thần, tuân phục Thích Ca Như Lai Di Giáo Đà Từ Khấu Thu Kệ Thủ Bạch Bái Trần Vì Cần Đương Tuân Bạch Thượng tinh quân ngọc hoàng sắc đà hà hà định phân minh trường ba nam tào bắt đầu tinh túc trá vân kiều quy lục toán thủ trì ngọc thiện ký tứ danh cử công hữu pháo tát tát bách sát tương hình cải tử sinh nhất thiết tài hương uy oán cho tổng kim mệnh vị bảo an ninh đạo hao bất cả tư nghị công đức thành công. Bồ Tát Ma Tát Ma Na Đa Ra Vát Na Đa Ra Sa Ma
Trần môn đường thượng, Nguyễn môn đường thượng về đây lai lâm hiến hưởng. Bà cô Mạnh Phương Thiêng của dòng họ Bùi họ Phạm về đây chấp kỳ bạc lễ lễ bạc tâm thành linh thiêng cấu đối kêu cầu về các vùng các phủ các sở các tòa. Khuông phù cho tín chủ Phạm Anh Tuấn tác động. Cho gặp quý nhân phù trợ gặp ông có đức gặp bà có nhân gặp chúng gặp bạn gặp vạn sự lành. Buôn bán thương mại được thanh thông lộc tài vượng tiến họ Phạm con uống nước lại nhớ tới cội nguồn. Ăn quả nhớ người trồng cây. 10 niên trước thì họ Phạm con đã di cung hoán số đổi sổ Nam Tào tạ ơn Phật Thánh. Di cung hoán số đổi sổ Nam Tào để cầu an bản mệnh, cầu giải trừ vận hạn tống ách trừ tai để độ cho. Thank you.
Phan Thanh Gia hồi cùng bát hải đông năm tích xưa của bát hải đồng đình đứng thiên cát nhật nhân ni sang trình vần đồ mùa âm dương nghi tuyết thảo tâm trí thành câu đạo ôi câu bình an thiên thiên cũng tỉnh mời đến nhất thiên thiên thành vân công công chúa thượng thiên sang dự và dưới không quân chữ Phật thải ngồi tất sao văn tùy dĩ kết tượng vân thanh nghi phương chữ Phật thiệt toàn thân nam mô vân cái cổ tát ba tát nam mô vân cái cổ tát ba tát nam mô vân cái cổ tát ba tát chôn chôn đồi cùng nơi phố cát đi xuyên một bầu chiến ta đại ngàn nô nhiệt minh hương gia du từ mộng lượng vô ương ba đời đắc thanh lương trí tâm kim cương nhật chu biến thập phương nam mô hương vân cái bồ tát ba tát nam mô hương vân cái bồ tát ba tát sẽ loan thanh gia hồi cung thanh anh mẫu đệ tam mời lần lòng tự ước để thoại cung xạ nhiệt pháp giới mông ân chư Phật đại hội tất cao văn thì giữ thế tường vân vân thành ý phương ân chư Phật thiện toàn thân nam mô nhang vân cái bồ tát ba tát nam mô khai quang thập cờ diệu quang kim chiếu đàn viên hà tích thanh gia thần chiều có lệnh truyền ra thánh ông có lệnh truyền ra các quan tùy bộ hay cùng là trường dinh vô minh mình có phong làm thành này này đông sẽ bắc bắc đi tung tung hoành hoành nơi bên bên đông đông cửa tiếng tương lai thank you.
đền ngài về quan sai bản đền sau ra tu chóc chóc ta tính tính này đi ra trần thế biết tay khai quang xong nhan thập cờ siêu quang kim chiếu đền trục nga tích tích tăng cũng sáng kim phụng hoàng thần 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 chúa tiên trung vương chúc chúng sinh cô ngã kim định lệ song nhan thập cờ diệu quang miên và chư thiên thiên tôn có lệnh truyền ra thánh ông có lệnh truyền ra quân quân quan thủy bộ nay cùng cùng là chư dinh dinh cô có khó nam thành có phạm nam thành thành có phó tam thành thành canh canh đông đông dẹp bắc bắc tung tung hoành hoành mọi nơi lên lên đông đông cửa tiểu đưa này cửa tiểu cửa đài bên đông đông cửa tiểu cửa đài cửa then cửa suốt suốt đi ra ngoài bạch long bắc bắc thời am việt am văn văn sơ dâng lên lên lại văn sơ dâng lên lên ngài về đông đông đôi chúa biên rõ ràng cho thì từ trường dinh cửa nhà phú quý mọi đường hành thông chính sáng sáng sầu nguyện tòng tòng tâm thiên nhiên không phi ngại nhục nhiên ngại phi thông pháp nhiên suy quán tục tuyên trường viên dung thân nhiên như thiên nhật chính dị thể hoàn đồng viên minh pháp rơi độ vô sự bất bất hàm hàm dung nhân nhân sai cụ tụ tụ vật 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 tổng tổng viên thông đình đình nô khai chiếu sư sao hoa tổng bạn không khai quang dòng dòng nhan thập cờ diệu quang miên chức đàn duyên tình như lai điểm khai khai thân thân nhân thân thân nhân chiếu quang quang khai nhi nhi thi thanh thanh khai cầu thông thông thuyết thuyết khai tỳ tỳ năng su khai tâm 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 hoan hoan khai thủy thủ năng năng Linh linh nhờ đế vương
năm mai toan chúng con bảng mật sinh nhâm tí liên hành canh tứ thập thất tuế đôi dòng phu thê họ phạm họ Bùi chúng con cùng trốn ra chung trần thị phạm nguyện đức tính chúng con tâm trí thiết nguyện trí vọng lòng trí cầu ngày hôm nay cát nhập đương thời thiết lập đàn tràng họ phạm chúng con phục mật chúa tiên quy đầu tam phủ tục mật di cung hoán số đổi sổ nam tào để cầu an bảng mật cầu giải trừ vật hạ tống ách trừ tai cho họ phạm họ Bùi chúng con cát nhập đương thời đức ông chắc dám bản cung bản dinh bản đền bản tử xin ngài cắt dây âm phủ dũng tội trần gian đức ông bỏ đi chữ mực phê vào chữ son ngài điểm sổ vàng ngài sang sổ đỏ cho họ phạm con qua cầu thoát nặng tội diệt phúc sinh từ nay trở đi từ chi ứng hậu nơi đất khách quê người ngôn ngữ bất đồng đức ông cho gặp quý nhân phù trợ gặp ông có đức gặp bà có nhân gặp chúng gặp bạn gặp vạn sự lành cho buôn bán thương mại hanh thông lộc tài vượng tiến họ phạm họ Bùi con uống nước lại nhớ tới cội nguồn ăn quả nhớ người trồng cây chẳng dám đơn sai việc đình thần tam tứ phủ xin đức ông độ cho đồng gia quyến giặc họ phạm họ Bùi con được lớn họ dài dòng cho chốn gia chung được nở cảnh xanh ngọt xuân đa các khánh hạ bảo bình an thu tống tam tài đồng lai bách phúc đức ông khuôn phù cho họ Bùi họ phạm chúng con cho phúc như đông hải thọ tỷ nam sơn ngài cải hung thành cát cải hòa vi tưởng độ cho bát tiết hưng long tứ thời thịnh vượng cho đảo đất hông cho cầu đất ứng dạ muôn tâu đức thánh tổ trần triều thái sư ngượng phục ngượng quốc công nhân vũ hưng đạo đạo vương xin ngài có lời tấu đối cho họ phạm họ Bùi cùng họ Trần họ Nguyễn chúng con na di đà phật thế mà đức ông rằng nay dáng bản đền phúc lộc linh chứng giấy chứng tiệc long vân ban khen cho thủ nhang đồng đền tiếp phúc công chúc pháp sự văn đàn tứ trụ chứng lời kêu cho ban khen ban thưởng cho pháp sự một ni một nay dòng họ phạm 43 đã qua 50 đã tới thế mà tôi cho phúc như lai 72 tốt đẹp duyên hải nay về thì cùng mãn số đối số tam tạc là ban danh ban diện ban tiếng ban đòi ban phúc ban của rồi lại ban cho con người dâu hiền đắc phúc trai thuận đắc ngài thượng thọ hai bên nội ngoại nhà. Thank you.
chân thì mở mắt. Nam hải đức đệ tam dòng dõi kiềm chi bao phen giáp mà nghi truy kỳ đã đành phàm đặng nghi lại phạt dâm. Thank you.
bút phê khai chiến nhang hạ bút phê khai cảm phiền chư tướng người nào ai hộ trì tả sai binh bộ binh mình tùy hương sai vạn vạn quân kéo đi ầm ầm cờ thần say dân chúng trung tâm tâm nhìn từ trường sinh về cho nhìn từ trường sinh sợ tuyệt vọng tâm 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 thiên nhiên thông phi ngại nhục nguyên ngại phi thông pháp như suy quan tục tùy nhân trực liên dung thần nhật như thiên nhật chiêu dị di thể hoàn đồng thiên minh pháp rơi nội đồ giữ bất hàm dung có số dâng lên trần gian có số dâng lên trước công công đồng đồng nghi phật phật thánh chư chư binh lệ tử có sơ tô chỉ chùa phi long bút ngài chép biên rõ ràng phê cho nhị từ trường sinh phùng phùng thỉnh thỉnh như lai điểm khai khai thân nhân thân nhân chiếu quang biên khai nhi thỉnh thanh khai cầu cầu thông thiết khai tỳ tỳ năng sứ khai tâm tâm hoan hỷ khai thủ thủ năng thử khai túc túc năng bộ dòng nhan thập cờ diệu quang miên chiếu tài văn thank you.
chiêm bao phút thấy mong thần sao xa. Đôi vị phụ nhân mơ màng tan giấc dương quê. Phòng loạn chợt tình tình đốt hương trầm trầm. Một đình đình nhà dân xuân qua hạ tươi thu bay. Xuân qua hạ tươi thu bay trăng tròn nay đã đến ngày cầu mong mong mi nghề thao lược.
dòng nghề ở bên cạnh mình vương cô xuống và anh kiếp ta bà chờ xa về xa về bảo lộc chợt đã thương con đi biên đông đào vừa hè đôi tiên xuất na hình kêu cầu cho bỏ công ngã sinh nhà cho bỏ công nghi sinh mỗi năm là một dáng hình tô tô ni thay xuân qua hạ tươi thu bay xuân qua hạ tươi thu bay trăng tròn đã đến ngày cầu mong mình về thao đường anh tài sánh đỏ văn kinh luân vương cô đô có
sóc nhang thấp kỳ diệu hoa viên chiếu đàn duyên nga tích tăng cũng giả kỳ phục quả thân thần thành chúa thiên trung ca la lân ra âm từ bi mẫn chúng sinh cố ngã kim đỉnh để khai quang thả chiếu thiên tôn dâng lên hôm nay có sớ dâng lên cô về tấu đối chép biết rõ ràng về cho nhị thường cửa nhà phú quý mang linh họ trường về cho dũng mạnh đôi đường tiên dung thân nhân như thiên nhật chiếu dị thể hoàn đồng viên minh pháp rơi vô sư bất bất hàm dung biển đông đông sóng vỗ lưng cù lao ai dựng ngoài chập chập chung chung đổi quan họ du thuyền đa thuyền cô trèo từ họ du trèo từ cặp tiền quan họ chơi khắp mọi miền toàn quan du sông biển nhập nhập nhiều quan du mênh mênh mông sông nước dập dờn trời mây quan du lưới trăng trăng buồm thắm thắm hoan ngoài khơi bập bình kìa non sông đục đục hoan thuyền cô bé linh đình đình xuống giường các miền quan hoan du thuyền ta thuyền cô hoan rào khắp mọi nơi buồm dương sóng lặng lặng hoan hoan du gọi nơi thành thành bình bình hoan hoan trèo về lần đất đất trời chơi chơi cả phải chạy hòn cái dạo về cửa then cửa suốt treo về cửa đông đông giữ cho chúng nó sống sống đất đất mây trời đưa quân quân chính nghĩa cặp cặp bên bên diệt diệt thù thuyền ta thuyền ai về cảnh thành thành đô sao trời tây hồ về chùa trấn quốc chơi khắp mọi nơi vì đi đến đây mong chiều đã xế đã xế về hồ cô sai quân quân hầu bạc bạc nơi lên đền đôi tay xin cô gái mái trèo hoan hò we
gương tuốt trần tê chỉnh cần đàn ta hồi tam vị chúa mừng dương văn ni tam vị chúa mừng thỉnh chúa đệ nhất tây thiên đi sang ngự về nước Việt Nam mê có ngàn đông lộ cõi Bắc Kỳ có núi tây thiên Hồ Bát Nhã thơ
ơi bất cổ có nước vàng tháng nghi bạc như in có cầu có nước sông truyền Sáng sáng người
xa thung cánh bay lên trời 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 hoa thắm thắm tươi buồn hoa buồn hoa đang đua nở trên đàn chờ cờ thanh thang chờ cờ thanh thang trước lên học viên ra ca vang lên khúc ca hài hòa lòng lòng tài chúa mới ban ra bốn phương hội họp vì ba tháng ngày ban đi cho tiền tốt mùa dày thành ra